gacchami. Tatiyampi samgam saranam gacchami. Tisarana gamanam paribonam. Amapante. Panadi bhata viramani sikkhapadam samadhiyami. Panatipata viramani sikkhapadam samadhiyami. Adena dana viramani sikkhapadam samadhiyami. Adinna dana viramani sikkhapadam samadhiyami. Kamesu mecchācara viramani sikkhapadam samadhiyami. Kamesu micchācara viramani sikkhapadam samadhiyami. Abrahmacharya viramani sikkhapadam samadhiyami. Abrahmacharya viramani sikkhapadam samadhiyami. Musawada viramani sikkhapadam samadhiyami. Musawada viramani sikkhapadam samadhiyami. Surameraya majjapamadatthana viramani sikkhapadam samadhiyami. Surameraya majjapamadatthana viramani sikkhapadam samadhiyami. Vikala bhojana viramani sikkhapadam samadhiyami. Vikala bhojana viramani sikkhapadam samadhiyami. Nacha Nacha Ida Gita Vadita Vadita Visuka Visuka Dasana Dasana Malaganda Malaganda Vilepana Vilepana Dharana Dharana Mandana Mandana Vibhusanatthana viramani sikkhapadam samadhiyami. Vibhusanatthana viramani sikkhapadam samadhiyami. Ojasayana mahasayana viramani sikkhapadam samadhiyami. Ujjasayana Mahasayana viramani sikkhapadam samadhiyami. Idame bonyam Idang me punyang asavakkaya vaham asawakaya wahang hodu hontu. idame silam Idang me silang nibbanassa nibbanassa pacayo pachayo hodu hotu. Isaranena saha panca silam Athenga samanagatam bosra silam dhammam sarugam gadwa abhamadena sambadeta. Amapante. Sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Dear Sayadaw, we would like to invite Sayadaw to start the Dhamma talk. Today's topic is Buddha quality. The part is Bhagavā. And we would like to invite Bante Phawara Dhammika to start the translation. Chúng con xin kính thỉnh Ngài Sayadaw từ bi bắt đầu bài Pháp thoại. Chủ đề bài Pháp hôm nay là niệm ân Đức Phật hiệu Thế Tôn. Và chúng con cũng xin kính thỉnh Ngài Phành Tê Pháp Thắng từ bi phiên dịch sang tiếng Việt cho chúng con. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay, before giving in Dhamma talk, we will pay respect to Buddha by reciting Namo Tassa 3 times. Và trước khi bắt đầu thời pháp thoại thì chúng ta sẽ đảnh lễ tới Đức Thế Tôn bằng cái tụng Nam Mô Tassa 3 lần. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato Sammāsambuddhassa. Okay, we will continue Buddha's quality. So we are teaching the last one, the quality of Bhagavā. So some finished, but some left. So we will continue about the Buddha's quality, about the Bhagavā, which we haven't yet taught. Và chúng ta đang học về ân đức Phật, và chúng ta đang học đến ân đức cuối cùng, đó là ân đức Bhagavā, ân đức Thế Tôn. Và trong ân đức Thế Tôn này thì một phần chúng ta đã được Ngài Sayadaw giảng, và còn phần còn lại hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục được Ngài Sayadaw giảng cho chúng ta về định nghĩa là Bhagavā. So Bhagavā is coming in from Vijjācaraṇasampanno. So from the Vijjācaraṇa to change Bhagavā. So sound a little bit different. Changing is quite much. So something it is related to Pali grammar. So usually changing should be closed. So but now a bit much. So I may say some idea of Pali grammar. So when we think about the Pali grammar, so one side we may think the word or sound, or grammar rules, changing away of grammar rule must follow. So if you make the changing way of a grammar rule, so if so, it is acceptable according to grammar way. So another side, we want to see the meaning. It should be Buddha's quality or not. So based on that, you can do definition about the one word. So it is something, the idea of Pali grammar. So for example, in English, so for example, in our country is Myanmar. Country also is called Myanmar. People also called Myanmar. For us, not changing. So you can say Myanmar people, Myanmar country, but according to English grammar, some people say for the people, Myanmar. Some say Myanmarese. So it is a way of grammar changing of English word. So which one is correct? Myanmar or Myanmarese? So we don't know according to our language. But this is the English language. We may need to see a few countries similar to Myanmar. So we may check the way of changing. So
if so, which one is more suitable? Like that. Before I have checked, but I cannot remember all. One country similar to Myanmar is maybe Gata, ending R. So people in the Gata, they may call maybe Qataris. Qataris. So if so, they may call them Myanmaris. So something similar changing, you need to have a few words. In this way, the grammar will go. So this is about the sound, about the word grammar. But the definition, we need to consider the meaning also. So here, Vibhadawa. From Vibhadawa, change to Bhagavā. It is a bit strange, not so usual rude, because only Vibhadawa is only we don't need. If so, we may delete. Ba is okay. Da is we may change it to ga, like that. Wa, and you can keep it itself. So become Bhagavā. From Vibhadawa to become Bhagavā. So not so usual, something strange. So sometimes it is possible in every language. So, but it should not be so much time to change in this way. But a few words, it is possible. So about the meaning, we will learn later. And so Vibhadawa is who has defined, who has classified. Who has classified, who has defined. This is the meaning. How to define, how to classify, later we will tell. Yes. Và chúng ta thấy từ Bhagavā ở đây bắt nguồn từ Vibhadawa. Vibhadawa ở đây theo ngữ pháp Pali thì Sayadaw có giảng chúng ta. Sayadaw sẽ nói một chút về phần ngữ pháp hay là phần văn phạm Pali. Pali grammar Vibhadawa chuyển sang là Vibhadawa. Thì cái sự thay đổi này nó rất là nhiều. Thường ấy, một từ nào đó mà chuyển từ từ này sang từ khác, biến thể của nó thì nó không có thay đổi quá nhiều. Nhưng mà trong trường hợp này ấy, thì Vibhadawa chuyển thành Bhadawa. Thì chúng ta thấy rằng ngữ pháp của đây là ngữ pháp của Pali. Còn ví dụ như là bất kỳ một đất nước nào đó hay cái tên ngôn ngữ nào đó, ví dụ như là ngôn ngữ tiếng Anh thì từ Myanmar đó là nói về đất nước Myanmar, và cũng vậy Myanmar cũng nói về người Myanmar, và cũng một số người thì nói là Myanmar, một số thì nói là Myanmarese. Thì đó cũng là cái ngữ pháp, nghĩa là ngữ pháp là trước khi mà một từ, biến thể của một từ thì chúng ta phải xem cái từ đó có hợp với văn phạm Pali hay không. Và điều thứ hai nữa đó là cái từ này có ý nghĩa của nó như thế nào, ý nghĩa của nó có phù hợp với cái từ biến thể của nó hay không. Thì đó là hai cách mà để chúng ta biến một từ hay là biến thể của một từ. Thì trong từ đây là Vibhadawa đổi thành Bhadawa thì Paga thì từ we ở đây thì bỏ đi, lược từ we đi, và lại chỉ còn giữ từ pa. Pa ở đây thì chúng ta thấy rằng có thể giữ từ pa được, nhưng mà Bhagavā thì cái từ Vibhadawa chuyển thành Bhagavā, đó là một cái sự thay đổi rất là nhiều. Thì ở đây chúng ta phải xem rằng ý nghĩa của từ này có được hợp với, có cùng với ý nghĩa của cái ân Đức Phật hay không. Thì đó là một cách mà chúng ta phải biết về cái văn phạm của Pali. Thì Pali hay bất kỳ ngôn ngữ nào, giống như Sayadaw có thấy rằng có một cái nước nào đó tương tự như là nước Myanmar, thì theo ngữ pháp tiếng Anh là Myanmar hay là Myanmar hay là Myanmarese. Thì cái từ Quata ở đây, Kata thì nước Kata là cái nước Quata đó, nước Kata đó là cái nước mà tiếng Anh cũng tên là Kata, và người Kata thì nó gọi là Kataris, đó là người nước Kata. Thì đó là ngữ pháp nói về ngữ pháp tiếng Anh. Còn bây giờ mà ngữ pháp tiếng Pali thì chúng ta phải chấp nhận cái sự thay đổi trong ngữ pháp Pali
cái từ biến thể của một từ, chuyển từ từ này sang từ khác, biến thể của nó thì phải xét theo hai cách, hai góc nhìn khác nhau. Đó là biến thể đó có phù hợp với văn phạm hay là âm luật hay là luật ngữ luật hay không. Đó là của Pali. Còn cái từ đó có ý nghĩa, thứ hai là xét về mặt ý nghĩa, cái từ thay đổi nhiều như vậy nhưng mà về mặt ý nghĩa nó có phù hợp hay không, nó có phù hợp với ở đây là ý nghĩa này là ân Đức Phật hay không. Và cũng như vậy thì chúng ta từ đó mà chúng ta có thể thấy được từ Paga ở đây, Paga ở đây nghĩa là Bhagavā ở đây có nghĩa nữa là gì? Đó là người có thể định nghĩa, người có thể đưa ra những cái định nghĩa, thì đó cũng là một từ gọi là Bhagavā. Okay, so Bhagavā means coming from Vipadava, means who has classified, who has divided, so who has defined, maybe classified is better. So, for example, when the Buddha teaches Dhamma, the Buddha teaches in many ways. For example, about this body, sometimes the Buddha say, Sabbe Sankhara, all formations. So as a one. So sometimes the Buddha may divide as a nama rupa. Only if you want to hear more classifying, so 5 aggregates, 5 khandhas. So if you want to hear more detail, 12 ayatana or bases, 18 dhatus, 4 truths, so 12 paticcasamuppada, in this way. So the Buddha has classified. Và từ Bhagavā ở đây, Bhagavā ở đây có nghĩa nữa là người có thể phân chia, người có thể định nghĩa, người có thể phân loại. Phân loại ở đây là gì? Ngài có thể phân loại được tất cả các pháp. Đó là gì? Ví dụ như là Ngài có thể chia pháp ra là một, đó là Sabbe Sankhara, đó là tất cả các hành, là gọi là Sabbe Sankhara. Còn Ngài có thể chia pháp ra làm hai, đó là Nama, Rupa, danh, sắc. Và Ngài có thể chia pháp ra làm 5, đó là 5 uẩn, 5 khanda. Và Ngài có thể chia pháp ra làm 12, đó là 12 ayatana, 12 xứ. Và Ngài có thể chia pháp ra là 18 dhatu, hay là 18 giới. Và Ngài có thể chia pháp ra làm 4, đó là 4 thánh đế hay là tứ diệu đế. Và Ngài có thể chia pháp ra làm 12, đó là 12 duyên khởi, paticcasamuppada. So sometimes the Buddha teaches dividing into 3, classifying into 3. So about like 22 sets. So sometimes dividing into 2, or Dhamma, the Buddha divided into 2, maybe 100 over sets. So in this way, the Buddha has classified. Và cũng như vậy, Đức Phật Ngài có thể chia pháp ra làm 24 cặp, Ngài có thể chia pháp ra làm 2, Ngài có thể chia pháp ra làm 3, Ngài có thể chia pháp ra làm 24 cặp, Ngài có thể chia pháp ra làm 100 cặp hay là 100 đôi. Okay, even like about the Four Noble Truths. So as a 4, Dukkha, Samudaya, Nirodha, Magga. So in English, suffering, the causes of suffering, cessation, the causes of cessation. So classifying in 4 ways. This is also a kind of classifying. Và cũng như vậy, Ngài có thể chia pháp ra làm 4, đó là tứ thánh đế. Tứ thánh đế ở đây là gì? Đó là khổ đế, Dukkha Satcha, và Dukkha Samudaya Satcha là tục đế, nghĩa là nguồn gốc của khổ thánh đế. Và nữa đó là Nirodha Satcha, đó là diệt đế. Và Magga Satcha, đó là đạo đế hay là con đường dẫn tới diệt khổ thánh đế. Thì Đức Phật Ngài có thể chia các pháp ra làm 4. Even about the dukkha, why it is called dukkha, suffering? So in a 4 meaning,
in a way of a full meaning, it is a dukkha. Number one is pilana, being oppressed. So always being oppressed by arising and perishing. So it becomes dukkha. Being created, everything we have created by causes, not created by anyone or not created by us. So it is also dukkha, because created by causes, it means not following our desire. So next one is sandabha. Sandabha is burning by sufferings. The suffering has three types: really suffering, changing suffering, formation suffering. Formation is arising and perishing, like all dhammas in nature. Changing in suffering means happy. Happy is okay, but happy cannot last a long time. So it is a changing in suffering. Because of being bound by sufferings, it is a dukkha. Next one is because of changing, it is a dukkha. So changing means like our life, oda, weaker. So because of those meaning, it is a suffering. So this is also a kind of classifying about the meaning of dukkha. Và định nghĩa của dukkha. Dukkha ở đây là khổ. Và tại sao? Khổ ở đây nghĩa là gì? Tại sao để nói ở đây là khổ? Khổ ở đây thì chúng ta chia làm đó là khổ cho cái sự mà thay đổi. Thì tất cả các pháp nó đều thay đổi. Nó thay đổi là nó không theo ý muốn của mình. Cái sự thay đổi này là khổ. Ngay cả vui cũng là khổ. Tại vì sao? Tại vì cái vui này sẽ không tồn tại lâu dài. Mà cái vui này nó sẽ thay đổi. Nó chính vì sự thay đổi này chúng ta không kiểm soát được. Thì không kiểm soát được cái sự không kiểm soát được tất cả các hành, thì đó chính là khổ. Và cái khổ nữa là gì? Là chúng ta luôn luôn bị đè nén, luôn luôn bị kiểm soát bởi cái gì? Bởi sự sanh diệt. Thì tất cả sự sanh diệt này chúng ta nó ngoài sự kiểm soát của chúng ta. Và cái sự sanh diệt này cũng chính là khổ. Chúng ta luôn luôn bị kiểm soát, luôn luôn bị chi phối bởi cái sự sanh và diệt, thì đó cũng là khổ. Và chúng ta luôn luôn bị đốt cháy bởi cái gì? Bởi những cái khổ. Thì đó, chúng ta luôn luôn đang bị thiêu đốt bởi những cái khổ đó. Thì chính vì vậy cũng được gọi là dukkha. Thì dukkha ở đây chúng ta có thể chia ra làm ba, chia ra đó là ba các loại khổ khác nhau. Khổ do cái sự bị kiểm soát bởi sanh diệt, khổ do là tất cả mọi thứ được tạo ra bởi nhân, chứ không có bất kỳ ai, không có bất kỳ người nào chúng ta không tạo ra được, mà cũng không phải một cái đấng tạo hóa nào hay bất kỳ ai đó tạo nên chúng ta hay tạo nên bất kỳ cái gì, mà tất cả nó đều sanh và diệt. Sanh và diệt do gì? Là do nhân. Và tất cả các nhân thì chính vì thế được gọi là khổ. Cái nhân này sanh lên và tất cả những quả chúng ta chịu chúng ta đều không kiểm soát được, nên chính vì thế không kiểm soát được cũng là khổ. Nên là khổ do nhân. Và cái khổ nữa đó là khổ do cái sự đốt cháy bởi tất cả những cái khổ. Thì tất cả các hành là luôn luôn thay đổi, chúng ta đang bị đốt cháy bởi những điều đó, nên chính vì thế được định nghĩa là dukkha. So next one is samudaya sajja. The meaning of samudaya is the causes of dukkha, the cause of dukkha. So as a dhamma to pick up of this word, for this word is a craving. Craving is the cause of suffering. So why it is called samudaya? So there are four meanings the Buddha classified. So ayuhana. Ayuhana is making effort to have suffering. So whenever we have a craving, it is a kind of making to have suffering. So because of this meaning, craving is a samudaya. Why it is called samudaya? Because of making effort to have suffering. So we see something, we like it, we crave for that. So
if so, we will not be free from samsara. We like to see. In the same way, when we listen, so we attach to it. So if so, you still continue. You should continue to stay in the samsara. So if so, it is making a kind of suffering. Và nữa đó là samudaya sacca. Samudaya sacca là gì? Đó là nguồn gốc của khổ. Tại sao mà nói là nguồn gốc của khổ ở đây? Nguồn gốc của khổ ở đây là gì? Đó là tham. Tham ở đây chính là nguồn gốc của khổ. Tại vì sao lại tham lại là samudaya sacca, là nguồn gốc của khổ, hay là gọi là đầu tiên tham là chia làm cái nguồn gốc của khổ đấy chia làm 4, đó là ahudaya. Ahudaya ở đây là gì? Đó là cái sự cố gắng để tạo gì? Cố gắng để tạo ra những cái nghiệp, tạo ra những hành động, cố gắng để tạo ra gì? Tạo ra khổ. Tại vì ví dụ như là chúng ta nhìn cái gì đó, thì chúng ta thích và chúng ta tha mái vào nó, chúng ta dính mắc vào nó, thì tiếp tục chúng ta tạo cái nhân và để tiếp tục đi trong cái vòng samsara, vòng luân hồi. Hay là tương tự theo cách này, chúng ta nghe cái gì đó, chúng ta dính mắc vào, chúng ta tha mái vào, chúng ta thích thú vào, thì cũng như vậy thì chúng ta sẽ cố gắng để đạt được nó. Và đạt được cái điều đó là gì? Đó chính là đang đi tạo khổ, như là để đi samsara, để đi trong cái vòng luân hồi. Và chính vì đó gọi là ahudaya, như là cái đầu tiên, đó là cố gắng, để cái sự cố gắng, cái sự mà để tạo ra những cái khổ tiếp, nhìn tham đắm, và chúng ta mong muốn để có được nó là khổ. Và chúng ta tương tự như chúng ta nghe và chúng ta tham đắm vào nó, thì chúng ta cố gắng để có được nó, có được cái điều đó, thì tiếp tục lại tạo khổ và chúng ta không thoát khỏi được cái vòng luân hồi. So there is one teaching. I cannot remember the name of Sutta. So there is one story of the Devas. So sometimes Deva and Asura, sometimes they fight. So Dawadensa is in the second realm. Asura is in the first realm. Asura also actually Devas. So lower Devas. So occasionally they fight each other. But I think always Dawadensa win. Asura lose most of the time. So when Asura being caught by Dawadensa Deva, so let's say they tie with something, but it is just created by mind. So Asura being tied in the Deva realm, Dawadensa realm. Once Asura think Devas are right, Asuras are wrong, I will see Deva realm. So once they think they are tying released. But when Asura think, this is Asura country, Asuras are right, Devas are wrong. Oh, yeah, Devas are wrong. Once they think in this way, they are being tied. So, being caught, I want to say, like being in prison. So, their tying is based on Asura's mind. So their tying is very soft, very gentle, dependent on their mind. In the same way, about the wrong view. So once we think, this is my body, this is my property, this is me, and like when we crave, we are tied by craving, tied by
Samudaya Satya already, time to burn, wrong view. So once we think this is a nama rupa, mentality and materiality, this is five aggregates. Once we think, we release from the wrong view. It is going to the way of liberation. So the Buddha said. Và như vậy trong một bài kinh ở đây Sayadaw không có nhớ rõ cái tên của bài kinh này, nhưng cái bài kinh này thì nói về một câu chuyện, đó là cái cuộc chiến tranh giữa Dewa, giữa chư thiên là có trời Tawatimsa, nghĩa là có trời đao lợi, và chư thiên là có trời đao lợi, nghĩa là có trời thứ hai. Và với vị Asura hay là cõi Atula đó là chư thiên, cũng là chư thiên nhưng mà ở cõi thấp hơn, hay là cái cõi thứ nhất, có chư thiên thứ nhất. Và hai cái chư thiên này thì rất là hay đánh nhau, nghĩa là hay gây chiến với nhau. Mà trong tất cả những cái cuộc chiến này thì hầu hết là tất cả lần nào là chư thiên của cõi Tawatimsa, có trời đao lợi, là đều chiến thắng cả. Và chư thiên của cõi trời Tawatimsa này thắng thì họ sẽ bắt cái Asura, như là Atula này, bắt và trói họ lại. Thực ra trói ở đây thì không phải trói bằng dây, mà trói bằng cái tầm. Cái trói này trói rất là nhẹ nhàng thôi, nhưng mà họ bị trói buộc vào cái tầm, và họ nhốt chư thiên của cõi Atula, chư thiên đó bị bắt ở cõi trời Tawatimsa. Và bất kỳ khi nào mà chư thiên Asura mà ở trên mỗi khi mà họ ở trên bị bắt giam ở trên cõi trời đao lợi Tawatimsa thì họ là nghĩ rằng Dewa của Tawatimsa là họ làm đúng, còn mình Asura là làm sai. Thì khi nghĩ như vậy thì tự động cái dây trói được cởi ra, được mở ra, và họ thoát khỏi. Nhưng mà lại khi nào thì khi mà họ định họ được trở về cõi Asura, nhưng trở về cõi Asura rồi thì họ lại nghĩ rằng không, mình là vẫn đúng, là ở cõi Asura mình Atula là đúng, còn cõi Tawatimsa chư thiên đó là sai. Khi mà họ nghĩ họ sai rồi họ nghĩ như vậy thì lập tức họ lại bị trói buộc. Thì cái dây trói buộc này lại trói buộc họ lại. Thực ra đây trói buộc trong tâm của họ thì họ lại giống như bị bỏ tù vậy. Thì cứ như vậy là ví dụ như vậy chúng ta cũng có những cái tà kiến. Những cái tà kiến thì cái tà kiến ở đây là gì? Đó là tà kiến, đây là tôi, đây là của tôi, đây là tài sản của tôi. Thì những cái tà kiến như vậy thì đó chính là những cái dây trói buộc, nó đang trói buộc chúng ta. Và đó chính là Samudaya Satcha, đó là tục đế, hay là nguồn gốc của khổ, thánh đế. Cái nguồn gốc của khổ đây chính là gì? Đó là tham. Cái tham đắm, cái tà kiến, cái tà kiến này và cái tham này sẽ trói buộc chúng ta. Chúng ta nghĩ rằng đây là tôi, đây là của tôi, đây là tài sản của tôi. Thì tất cả những cái tà kiến như vậy chính cái tà kiến này sẽ trói buộc chúng ta, mà trói buộc chúng ta để chúng ta không thoát khỏi cái vòng sanh tử. Còn khi mà chúng ta thấy được tất cả những cái chân đế, giống như là thấy được nama, rupa, danh, sắc, chân đế, thì khi đó, hoặc là chúng ta thấy được năm uẩn, năm khanda, khi thấy được năm uẩn khanda, thấy được nama, rupa, danh và sắc, thì khi đó chúng ta đã thoát khỏi những cái tà kiến, và chúng ta đang trên con đường để tiến tới sự giải thoát. Thì đó là một câu chuyện Ngài Sayadaw nói. Yes. Okay, there are four meanings of samudaya. Number one, are you not making effort? We have said. Number two is a nidana, the origin of suffering. So the suffering is coming from craving. Craving is the origin of suffering. Next, number three is a sanyoga, connecting, joining with the suffering. Balibodha. Number four, Balibodha. Balibodha is prohibiting to know Nibbana. So with these four meanings, because of these four meanings, craving is called samudaya. So this is also a kind of classifying about the meaning of samudaya. Because of this, the Buddha is a Bhagavā who has classified. Chúng ta có 4 cái định nghĩa của Bhagavā.
Định nghĩa đầu tiên là ayuhana. Ayuhana đây là cái sự cố gắng. Còn thứ hai nữa là nidana. Nidana đây là nguồn gốc của khổ. Nguồn gốc của khổ ở đây là gì? Nguồn gốc của khổ ở đây chính là tham. Tham ái là chính là nguồn gốc của khổ. Và thứ ba nữa là samyoga. Samyoga ở đây là gì? Đó là sự trói buộc. Cái dây trói buộc gọi là samyoga, trói buộc chúng ta. Và thứ tư nữa là pariboda. Pariboda là gì? Đó là ngăn chặn hay là che đậy đi, ngăn chặn chúng ta để chúng ta không thấy được sự thật, không thấy được niết bàn, nibbana. Thì đó là pariboda, là cái sự ngăn chặn không thấy được niết bàn, nibbana. Chính vì thế chúng ta gọi là tăng hạ hay là tham ái, ở đây chính là samudaya satcha, là khổ. Thì chính vì như vậy nên là Đức Phật là bậc Bhagavā, là bậc là Thế Tôn, được gọi là Thế Tôn bởi vì ngài có thể định nghĩa được, ngài có thể phân biệt được, ngài có thể phân loại được tất cả. Thế nào gọi là samudaya satcha. So about the Nirodha, the Buddha classified four meanings the same way. So number one, Nisarana, the place of liberation, the location of liberation. Viveka, seclusion. Number two. Number three, asankada, uncreated. Nibbana is uncreated, not created by causes, staying in itself. So not dependent on causes. Next one is amada, deathless, no death. Because of these four meanings, so Nibbana is called Nirodha. So this is also classifying of the meaning of Nirodha. Bante, may I ask the Viveka, Bante? Viveka, how to define? Seclusion. Yes. Và nữa, đó là Nirodha, hay là gọi là diệt khổ thánh đế. Nirodha ở đây cũng chia làm 4, cũng tương tự như vậy, chia làm 4. Rồi Nissarana. Nissarana ở đây nghĩa là y chỉ hay là cái vị trí, cái nơi mà diệt khổ, gọi là Nissarana. Và nữa đó là cái nơi là Viveka hay là Viveka. Viveka ở đây đó là gọi là cái nơi ẩn cư, gọi là Viveka, cũng là định nghĩa thứ hai của Nirodha. Viveka đó là nơi ẩn cư. Hay đọc và Asankata là không tạo nên bởi bất kỳ nhân nào. Niết bàn không tạo nên bất kỳ do cái nhân nào cả, không do cái nhân nào tạo nên niết bàn cả. Và Amanta ở đây là gì? Đó là nơi bất tử. Thì 4 định nghĩa ở đây đó là Nirodha, là diệt khổ thánh đế hay là diệt thánh đế ở đây, diệt đế. Thì chia làm 4, đó là Nissarana là cái vị trí, là cái nơi. Còn Viveka đó là ẩn cư, nơi ẩn cư. Và Asankata là không tạo ra bởi do bất kỳ nhân nào. Và Amanta là nơi bất tử. Next one is about the Magga Satcha, the noble truth of Magga. So because of four meanings which the Buddha classified, number one, Niyanika, the tool for liberation, the instrument for liberation. Means by using this Magga, you need to go to Nibbana. Because of this is a kind of instrument to get liberation. The cause of Nibbana. The cause means to see to attain a Nibbana. This is a cause. Not creating a Nibbana, because the Nibbana no causes. Just to know Nibbana, this is the cause. Next one is Dasana. Dasana make a practitioner to see Nibbana. Making a practitioner to see Nibbana. Adhipadeya. Among mental factors, so Eightfold Noble Paths lead us to go to Nibbana. So like a leadership, Adhipadeya is a leadership. So all together, four meanings the Buddha classified about the Magga Satcha.
Và cũng như vậy, Manga Sacha là đạo đế hay là con đường dẫn tới diệt khổ thánh đế. Đây là con đường hay là đạo đế Manga Sacha thì Đức Phật cũng chia ra định nghĩa, Ngài cũng phân loại ra làm 4. Đó là Nisa. The first one, the Pali. What is Pali with Pandit? Pali Niyanika. Niyanika. Yeah. Niyanika thì đó cũng là công cụ. Công cụ là gì? Công cụ để chúng ta phải dùng cái công cụ này, hay dùng cái này, đi trên con đường này, dùng con đường này để đi tới con đường giải thoát, tới cái giải thoát. Thứ hai đó là Hetu. Hetu ở đây là nhân, nghĩa là nhân ở đây, nhân chúng ta phải thực hành, phải làm cái nhân này, thực hành cái nhân này để tới đạt được niết bàn. Nhưng mà ở đây không phải là cái nhân tạo ra niết bàn, bởi vì niết bàn không được tạo nên bởi bất kỳ nhân nào. Không phải niết bàn không phải được tạo ra bởi nhân, mà đây là cái nhân mà để chúng ta có thể thấy được niết bàn thôi. Và nữa là Dasana. Dasana để làm cho chúng sanh, làm cho hành giả, làm cho người ta thấy được niết bàn. Và nữa cái thứ tư đó là Patipada, hay là tất cả những cái tâm sở, 8 cái tâm sở. Những cái tâm sở này đó là tâm sở mà bát thánh đạo, hay là tâm sở đó là những tâm sở mà dẫn dắt con người ta đi trên con đường chánh đạo. Và trên con đường bát chánh đạo thì đó là 4 cách mà Đức Phật định nghĩa của Manga Sacha, hay là đạo đế, con đường dẫn tới diệt khổ thánh đế. So in the same way, what is the kusala? What is the meaning of kusala? What is the akusala? What is the meaning of akusala? Etc. So the Buddha classified Vijjācaraṇasampanno. Và cũng như vậy, Đức Phật Ngài định nghĩa cho chúng ta, Ngài phân loại cho chúng ta làm như thế nào gọi là kusala là thiện, như thế nào gọi là akusala, và như thế nào gọi là thì tất cả những cái định nghĩa này là Đức Phật Ngài phân loại cho chúng ta. So classifying means opening, teaching, to understand. So it is called Vijjācaraṇa. From Vijjācaraṇa, in a grammar way, you should use become Bhagavā. Và như vậy thì Ngài có thể giúp chúng ta thấy được, phân biệt được những cái pháp thiện, pháp bất thiện và pháp không thiện, không bất thiện. Và như vậy đó gọi là Ngài có thể phân loại được các pháp, phân biệt được các pháp, chia được các pháp. Thì như vậy gọi là Vijjācaraṇa. Thì Vijjācaraṇa ở đây theo ngữ pháp Pali thì chúng ta chuyển từ hay là biến từ. Biến từ thì Vijjācaraṇa sẽ trở thành Bhagavā, là Thế Tôn, là như vậy. Chính vì cái từ nghĩa của từ Vijjācaraṇa chuyển thành Bhagavā. So if we check in two ways, one is the meaning, one is the grammar, Pali way. So about the meaning, we have listened. So all are suitable for the Buddha. So because of this essay meaning, this definition is nice, but changing from the Vijjācaraṇa to the Bhagavā is not usual. But the meaning is okay. Grammar changing is a bit strange. Surely may have in every language. Some words are like that. So this is also a kind of changing, which is not normal. Not many times we can find this kind of changing. Và để biến một từ hay là thay đổi một từ thì chúng ta phải dựa trên cái gì? Đầu tiên là dựa trên cái nghĩa của từ đó. Từ này chuyển sang từ khác, chúng ta thấy cái nghĩa nó có thích hợp hay không, có phù hợp hay không. Và thứ hai, chúng ta phải xét theo đó là ngữ pháp Pali hay là văn phạm Pali, nó có thuận theo văn phạm Pali hay không. Và trong trường hợp này thì chúng ta thấy rằng từ Vijjācaraṇa chuyển thành Bhagavā, thì Vijjācaraṇa ở đây chuyển thành Bhagavā, đây là cái sự thay đổi rất là lớn, rất là lạ và bất thường.
Nhưng mà chúng ta thấy rằng tất cả những cái ý nghĩa của từ Vipassana và chuyển thành Bhagavā ở đây, thì tất cả những cái nghĩa của từ này đều phù hợp, đều thuận theo và đều thuận thứ với tất cả ân đức Phật. Thì chính vì thế đó là chúng ta có thể chấp nhận được. Và trong bất kỳ một ngôn ngữ nào cũng có những sự thay đổi, những cái biến thể của những từ khác nhau, và có những cái trường hợp đặc biệt, trường hợp không có theo quy tắc hay là bất quy tắc. Và như vậy đây cũng là trường hợp thay đổi bất quy tắc trong văn phạm Pali. Và tất cả những từ này đều được thuận theo hay là đều đúng theo với ân đức Phật. Đó là đúng theo nghĩa, tại vì nghĩa của nó rất là hay, rất là tuyệt vời, rất là phù hợp, nên là chính vì thế từ Vipassana chuyển thành Bhagavā Thế Tôn. Okay. So next one is next definition we will move. Vadawa. From Vadawa become Bhagavā. Like that. It is nearer because the ba da you change ga, so Bhagavā. Like COVID-19, you know, go is coming from corona. Okay, corona is coming in from crown. So like that. So crown, corona, or go. So may change. So something, this kind of changing may be in every language. Some words changing, we can show many examples. Just a few. So this one nearer, but not many words will change the same way. Anyway, this is according to this definition, Bhagavā is coming in from Vadawa. Become Bhagavā. What is the meaning? Vadawa means who has used. To understand it easily, I may use who has used. Maybe I'm not sure. Who has consumed? Okay. Consumed is something like eaten, right? Yes. Okay. Who has consumed? Who has used? So what the Buddha has consumed? What the Buddha has used? So number one is 4 kinds of vihara the Buddha used. Number one, deva vihara, staying to be deva. Staying to be deva. Deva means including Brahma. So staying to be deva means occasionally the Buddha stay by going into 4 jhana, Rupavachara jhana. By absorbing into Rupavachara jhana, so one can be deva. Because of this kind of staying is called deva vihara. Okay, next vihara is Brahma vihara. Brahma vihara is a staying of Brahmas. This is one definition. Another definition is superior staying. Perfect staying. So what is a perfect staying? If you go into the Metta jhana, Karuna jhana, Mudita jhana, Metta is loving kindness or friendship. Karuna is compassion. Mudita is sympathetic rejoice. So if you stay those kind of jhana, it is a kind of staying of Brahmas. It is a superior staying. It is a perfect staying. So the Buddha has used those things. Next one is Ariya Vihara, the staying of noble persons or noble persons staying. So how noble persons stay? By going into phala absorption. Phala absorption means only noble person can do by seeing a nibbana absorbed into the fruition knowledge.
So in his mind, only Nibbana, he is seeing. So a long time, it is a phala absorption. This staying is a noble person's staying. So the Buddha have used Deva Vihara. The Buddha have used Brahma Vihara. The Buddha have used or consumed Ariya Vihara. Because of this, the Buddha is a Bhagavā, the one who has consumed. Và chúng ta thấy rằng ở đây đó là từ bắt đầu chuyển từ từ Pattavā chuyển thành Bhagavā. Thì cái từ này chúng ta thấy rằng nó gần hơn một chút đúng không? Tại vì từ Bhagavā mà chuyển thành Pattavā chuyển thành Bhagavā thì từ Pa thành Pa. Thì Pattavā chuyển thành Bhagavā thì chúng ta thấy rằng nó cái sự chuyển đổi ở đây nó gần hơn một chút. Tại vì tất cả như đó chúng ta thấy rằng mỗi cách chia từ thì có nhiều cách, mỗi ngôn ngữ có cách chia từ khác nhau hay là biến thể của từ khác nhau. Một số từ thì có nhiều biến thể khác nhau theo ngữ pháp của ngôn ngữ đó, một số từ thì chỉ có một số ít các biến thể khác nhau thôi, nghĩa là không có nhiều cách chia từ giống nhau. Ví dụ như là chúng ta có từ Covid thì bắt đầu từ cô ở đây chính là gì? Corona, mà từ Corona thì tới từ cái từ gì? Từ crowd. Thì từ crowd chuyển thành Corona mà chuyển thành Covid cũng tương tự như vậy. Các biến thể của các từ thì nó có những cái ngôn ngữ nó có nhiều cái biến thể khác nhau, nhiều cách biến từ khác nhau, nhưng một số những từ ở đây giống như là Pattavā và chuyển thành Bhagavā thì ở đây các biến thể này không có nhiều. Và Bhagavā ở đây còn có một cái nghĩa nữa là gì? Đó là người đã sử dụng, người đã dùng hay là người đã ăn. Người đã sử dụng ở đây đó là gì? Đức Phật Ngài là người đã sử dụng 4 cái vihara. Có là 4 vihara ở đây đó là gì? Đó là Dipa vihara. Dipa vihara ở đây có nghĩa là khi mà Ngài nhập vào cái 4 tầng thiền sắc giới. 4 tầng thiền sắc giới ở đây thì Ngài đang là thọ cho khi hay bất kỳ ai mà nhập vào những tầng thiền sắc giới là rupa 4 cái rupa jhana, hay thì đó gọi là Dipa vihara, hay là cái sự an trú trong các tầng thiền. Còn nữa đó là Ngài an trú ở trong giống như là cái phạm thiên Brahma vihara. Brahma vihara ở đây thì giống như các khi đó thì Ngài cũng nhập vào các tầng thiền, và đó cũng được gọi là Brahma vihara, cái sự an trú hay là những cái phạm trú. Ở đây đó là những cái phạm trú mà tối thắng hay là hoàn hảo tối thắng ở đây đó là tại vì sao? Tại vì khi ví dụ như là Ngài nhập vào các tầng thiền jhana, metta jhana, tầng thiền, những tầng thiền của tâm từ, hay là mudita, karuna, hay là karuna ở đây đó là tâm bi. Ngài nhập vào cái tầng thiền sơ thiền, nhị thiền, tam thiền của tâm bi, và Ngài nhập vào cái tầng thiền của gì? Đó là tâm hỷ, mudita jhana. Thì đó chính gọi là những cái phạm trú Ngài đã sử dụng, Ngài đã dùng hay sử dụng cái chú xứ, đó là những cái phạm trú ở đây đó là những cái tầng thiền là từ, bi, hỷ. Và tiếp theo nữa đó là Ariya Vihara, đó là chú xứ gì? Đó là chú xứ của các bậc thánh. Ariya Vihara như Ngài đã sử dụng, Ngài đã thọ dụng, hay Ngài đã sử dụng, Ngài đã an trú vào cái Vihara này, đó là Ariya Vihara. Đó là khi mà cái này chỉ có bậc thánh có làm được, khi mà Ngài thấy Niết Bàn và Ngài nhập an trú ở Niết Bàn, Ngài nhập vào quả tuệ Phala. Thì khi mà Ngài nhập vào quả tuệ Phala này thì Ngài an trú thấy như ở trong Niết Bàn này, thì khi lúc đó thì gọi là Ariya Vihara. Thì từ Bhagavā ở đây, Thế Tôn ở đây có những định nghĩa là như vậy, đó chính là bậc Dipa Vihara, rồi Brahma Vihara, Ariya Vihara. Thì đó là chính vì thế nên Ngài được gọi là bậc Thế Tôn hay là Bhagavā. So, next definition of Bhagavā is the Buddha has consumed three kinds of viveka, seclusion. Number one is kaya viveka, bodily seclusion. Bodily seclusion means staying alone. So, not like normal people. Normal people want to stay among your friends,
among your families, connecting with this and that. So not have a bodily seclusion. But the Buddha has bodily seclusion. The Buddha have used to consume that. So occasionally, sometimes at night time, in an open place, the Buddha sits alone. So in the dark night, sometimes even like rain, 1 or 2 drops occasionally drop on the body. So sometimes mentioned in this way to show for the future generation to stay in this way. It is a kind of viveka seclusion, bodily seclusion. So we need to stay. So some talk the Buddha gave. So like sleep alone, walk alone, stand alone, sit alone, admonish oneself, happy alone. Because why I need to say is that some people are very afraid to stay alone, very afraid to be lonely. So no problem, alone. So the Buddha said, stand, sit, lying down, and walk alone, admonish alone, and happy alone. So sometimes we should stay in this way. So this is a kaya viveka, bodily seclusion the Buddha have used. Và nữa, đó là định nghĩa của Pattawa. Pattawa ở đây là gì? Pattawa ở đây được chia làm 3, đó là ba viveka. Ba viveka ở đây nghĩa là gì? 3 cái sự ẩn cư. Và như vậy 3 cái sự ẩn cư đầu tiên đó là kaya viveka, đó là thân ẩn cư. Thân ẩn cư ở đây đó là gì? Đó là Đức Phật Ngài không giống như những người bình thường, không giống như những người khác. Những người khác thì người ta lại không có muốn ở một mình, người ta là muốn ở chỗ đông bạn bè, chỗ đông đúc, chỗ đông người, chỗ đông vui. Nhưng Đức Phật thì không, Ngài lúc nào Ngài cũng muốn an trú, Ngài là có thân ẩn cư, Ngài muốn ở một mình. Ví dụ như là trong những cái đêm, trong những cái đêm tối và trong những chỗ trống và giữa đêm tối như vậy, và có thể là những lúc trời mưa nhỏ như vậy, Đức Phật Ngài vẫn là ẩn cư, có nghĩa rằng Ngài vẫn một mình và Ngài ở một mình và an vui một mình. Và cũng như vậy, tất cả tại sao chúng ta cũng vậy. Thì Đức Phật có giáo huấn, Đức Phật có giáo giới tất cả mọi người là phải sao? Chúng ta phải ngủ một mình, chúng ta phải đi một mình, chúng ta phải đứng một mình, chúng ta phải ngồi một mình, và tất cả mọi thứ đều là phải ẩn cư hay là đều một mình cả. Và nữa, tại sao mà Sayadaw lại nói với chúng ta là cái điều này vui thích với cái sự cuộc sống một mình? Tại vì sao? Tại vì Sayadaw nghĩ rằng thấy là một số người thì họ rất là sợ cái cảm giác cô đơn, sợ cái cảm giác mà một mình. Nên là chính vì thế chúng ta cần phải hoan hỷ với cái đời sống ẩn cư, với cái sự sống một mình. Hoan hỷ trong khi chúng ta một mình là chúng ta ngủ, hoan hỷ một mình. Và chúng ta đi cũng vậy, cũng một mình. Và chúng ta đứng cũng một mình, và chúng ta ngồi cũng một mình. Thì đó là như vậy, đó là kaya viveka. Kaya viveka ở đây chính là cái sự thân ẩn cư, nghĩa là chúng ta phải hoan hỷ, vui thích, hoan hỷ và thỏa mãn với cái cảm giác, với cái sự mà lúc nào cũng độc cư hay là một mình. Thì đó là Pattawa. Pattawa ở đây thì có nghĩa đó là viveka, và viveka 3 định nghĩa ở đây đó là kaya viveka, đó là thân ẩn cư. So if we have kaya viveka, possible to have a citta viveka, mentally seclusion. So sometimes although we stay alone, but in the mind we are connecting many things. If there's no citta viveka, so citta viveka means you are going into the jhana. If you go into the jhana, so you have a citta viveka, mentally seclusion. So about that also the Buddha have used, not just a bodily seclusion,
also mental seclusion. So next one is Upadi Viveka. Upadi seclusion, we may say. Upadi means Nibbana, which is free from sensuality, which is free from five aggregates, which is free from defilements. So it is in the name of Nibbana. From time to time, the Buddha stay by seeing Nibbana, go into the phala absorption. So that is Upadi Viveka. So the Buddha have used bodily seclusion, mental seclusion, and Upadi seclusion, Nibbana seclusion. Yes. Và đó là chúng ta có là Kaya Viveka rồi. Thì khi có thân ẩn cư rồi, chúng ta phải có thêm nữa là gì? Tiếp theo đó là bước Chitta Viveka. Chitta Viveka ở đây nghĩa là tâm ẩn cư. Tâm ẩn cư ở đây nghĩa là như sao? Tại vì chúng ta thấy rằng nhiều khi chúng ta thân ẩn cư nghĩa là chúng ta ở một mình rồi đó, nghĩa là độc cư rồi, ẩn cư rồi, nhưng mà tâm của chúng ta còn bắt nhiều cái đề mục khác nhau, hướng ngoài, phóng tâm, đi chỗ này, tâm bắt cảnh này, bắt cảnh kia. Khi mà tâm bắt cảnh này, bắt cảnh kia như vậy thì chúng ta không có gọi là cái tâm ẩn cư. Tâm ẩn cư ở đây, Chitta Viveka ở đây nghĩa là gì? Đó là nhập vào jhana, các tầng thiền jhana. Khi mà nhập vào các tầng thiền jhana như vậy thì lúc đó gọi là Chitta Viveka. Và tiếp theo nữa, một cái Viveka nữa, đó là Upadi Viveka. Upadi Viveka ở đây đó chính là niết bàn, hay là cái phiền não ẩn cư, hay còn gọi nữa là các uẩn ẩn cư, hay là kilesa ẩn cư, hay là khanda ẩn cư, nghĩa là hay là đó chính là tên gọi khác của niết bàn, là Upadi Viveka. Và lúc này qua lúc khác, hay lần này qua lần khác, thì Đức Phật ngài đã nhập vào phala, nhập vào quả tuệ, và ngài thấy ngài an trú niết bàn, và lúc đó gọi là Upadi Viveka. Thì chúng ta thấy đó chính là chúng ta có là Kaya Viveka, nghĩa là thân ẩn cư rồi, chúng ta phải có Chitta Viveka, đó là tâm ẩn cư. Tâm ẩn cư đó là nhập vào cái tầng thiền, nhập vào cái jhana. Và nữa là Upadi Viveka, đó là thấy là niết bàn hay là an trú. Và ngài Đức Phật là ngài luôn luôn và an trú, có thể an trú vào những cái nơi, hay là ở những cái nơi, hay là dùng những cái nơi đó, đó là Upadi Viveka, hay là niết bàn, hay là phiền não ẩn cư, hay là uẩn ẩn cư. Thì đó chính là định nghĩa của Bhagavā. Next one, Bhagavā, who had the meaning of Bhagavā is coming from Bhagavā, who have consumed, who have used. Three kinds of vimokkha. Vimokkha is liberation. So Sunyata vimokkha. Sunyata is like a zero, nothingness. Abanihita vimokkha, no waste, no craved. Animeta vimokkha, no sign. So all these three are the name of Nibbana. So the Buddha, from time to time, by seeing Nibbana, the Buddha state, that means the Buddha is a Bhagavā, who have consumed, who have used, who have made again and again. So Bhagavā. Yes. The second one, Sunyata, and the third one, Abanihita. Abanihita, yes. Like no waste, no craved. Và như vậy, cái định nghĩa nữa của từ Bhagavā ở đây nghĩa là xuất phát từ từ Patava. Và Patava ở đây nghĩa là gì? Đó là cái sự mà thọ dụng, chú xứ, hay là dùng và đây và sử dụng. Và Bhagavā ở đây đó còn có nghĩa nữa, đó là gì? Đó là ba vimokkha, ba cái giải thoát. Ba vimokkha ở đây là ba sự giải thoát ở đây, đó là nữa là chia ba sự giải thoát, ba vimokkha ở đây đó là gì? Đó là Sunyata. Sunyata đó là không tướng giải thoát. Và Apanahita. Apanahita nghĩa là vô nguyện giải thoát. Và nữa là Animita.
đó là vô tưởng giải thoát. Thì lần này qua lần khác, hay là đó cũng chính là những tên gọi của Nibbana, của Niết Bàn. Và Đức Phật là Ngài là bậc Bhattava, Ngài là bậc Bhagavā, nghĩa là Ngài là bậc mà có không tưởng giải thoát, Ngài là bậc mà có vô nguyện giải thoát, Ngài là bậc và có vô tưởng giải thoát, vô tướng giải thoát, như là Sunyata, Apanahita và Animita. Thì chính vì thế đó cũng là tên gọi khác của Niết Bàn, Nibbana, hay còn gọi Đức Phật gọi là đấng Bhattava hay là Bhagavā. Okay. So next definition of Bhattava is the Buddha have used superior people's dharma, not normal people's dharma. So in Bali we call it ordinary manusa dharma, like a superhuman dharma, maybe like that. So that means like a jhana, megaphala, nibbana. Those dhammas are not normal people's dharma. Normal people usually only can do like a dharma, sila, vayavajja, or like that. So the Buddha have used ordinary manusa dharma, superior people's dharma, or the dharma, or the dharma more than normal people. Và định nghĩa khác nữa của Bhattava ở đây là gì? Là Đức Phật Ngài đã sử dụng cái gì? Đó là Ngài sử dụng cái pháp thượng nhân. Pháp thượng nhân ở đây đó chính là Manga Jhana, Manga Phala Nibbana, hay là đạo quả Niết Bàn, thiền Jhana, hay là Phala quả và đạo quả và Niết Bàn. Thì đó là những cái pháp mà Đức Phật Ngài sử dụng. Còn nữa, đối với những người thường người ta có thể làm được Dana, Sila, Vijjācaraṇasampanno, nghĩa là bố thí, trì giới và phục vụ. Thì đó là những cái pháp mà người thường có thể làm được. Nhưng mà Đức Phật Ngài là bậc mà Ngài có thể làm được, Ngài có sử dụng, Ngài an trú trong những cái pháp, đó là những cái pháp thượng nhân mà người thường không thể làm được. Những cái pháp mà những người bình thường không làm được, mà Ngài là Ngài an trú trong những pháp đó, những cái pháp thượng nhân đó, thì chính vì thế cũng là được gọi là Bhattava hay là Thế Tôn. Okay, about this, so the meanings are nice. The word Bhattava changed to Bhagavā, not so much different, quite okay. So we have this kind of idea. If we want to say about the Buddha's quality, so some people can do definition about the Buddha's, but let's say this quality Bhagavā, like 100 definition I can do, like that, or some may say 1,000 definition I can do. So, but the way to do definition, we may consider two things. One thing is a grammar way. Grammar way should be okay. So, must be okay. Another thing is the meaning. So, about the word, if you use a proper grammar changing, it is okay. About the meaning, so there are Buddha's teachings, must be Buddha's quality. So, we may consider these two things. By considering these two things, if both are okay, you can do many definitions. So that means acceptable definition. But we have already we have commentaries, sub-commentaries. So we may follow those things. Other definitions are just showing your ability, understanding about the Buddha's quality, understanding about the grammar ways. So to show this ability, you may do about the Bhagavā. I can do like a 100 definition or 1,000 definition, so people can hear different kinds of
Buddha's abilities and qualities, so can get a kusala. With this aim, so some may do. So this is about the idea of Buddha's teaching, idea of divination. So here, commentator also you see, he did many divinations. So you may consider two things. So one is grammar changing, another thing is meaning must be Buddha's real quality, must connect. Okay, now you have finished about the Bhagavā. Yes. Next time we will continue. Yes, Bhante. Và ở đây chúng ta thấy rằng từ Pattāvā mà chuyển thành Bhagavā, thì ở đây chúng ta thấy rằng từ ở đây nghĩa nó là phù hợp, nghĩa là tốt đẹp, nghĩa là hoàn hảo. Thì cái nghĩa ở đây, nghĩa tốt đẹp ở đây có nghĩa là sao? Thì chính vì thế khi mà từ Pattāvā mà chuyển thành Bhagavā thì đó cũng là ân đức Phật. Và khi ở đó thì có một số những cái học giả cũng có nói rằng họ có thể định nghĩa ân đức Phật chia ra là 100 định nghĩa khác nhau. Người ta có thể định nghĩa ân đức Phật Bhagavā ở đây thành 1.000 định nghĩa khác nhau. Nhưng mà tất cả những cái định nghĩa này đều phải dựa trên văn phạm Pali. Văn phạm Pali phải ok. Và thứ hai nữa đó là tất cả những cái nghĩa của từ này khi mà chuyển đổi thì nghĩa nó phải ok, nghĩa nó phải tốt đẹp, nghĩa nó phải thuận thứ, nghĩa nó phải phù hợp. Thì như vậy thì tất cả khi đó thì chúng ta chuyển thành từ này sang từ kia, hay là biến thể từ này sang từ kia, nhưng mà nó phải phù hợp với tất cả những cái ý nghĩa ở đây. Ví dụ như ở đây trong trường hợp ân đức Phật thì tất cả những cái biến thể của các từ ở đây phải phù hợp với đây là ân đức Phật. Thì chính vì thế mà, nhưng mà chúng ta cũng có đó là những cái chú giải và phụ chú giải thì đã nói hết về tất cả những ân đức Phật và tất cả rồi, tất cả định nghĩa như thế nào là ân đức Phật, bao nhiêu ân đức Phật khác nhau, thì đó là trong phần chú giải. Và phong phụ chú giải thì các chú giải sư các vị đã biết rồi. Nhưng mà để thể hiện cái khả năng, cái sự thiện xảo về trong ngữ pháp Pali, trong văn pháp Pali thì tất cả chúng ta cũng vẫn có thể tiếp tục mà chúng ta có thể định nghĩa ân đức Phật theo những ân đức khác nhau. Tại vì để thể hiện rằng cái sự thiện xảo của mình, thiện xảo trong ngôn ngữ Pali của học giả đó cũng có thể định nghĩa ra như vậy và định nghĩa ra nhiều định nghĩa khác nhau, không những chỉ để thiện xảo trong cái để thể hiện, để cho thấy rằng cái sự thiện xảo của mình về vấn đề ngôn ngữ, mà còn để cho thấy được những chúng sanh khác hay những người khác thấy được và hoan hỉ với những ân đức Phật như vậy. Và nhưng chúng ta thì đã có rồi, chúng ta thấy là như ở trong này là các vị chú giải sư, các ngài đã viết ra rất là nhiều trong chú giải và phụ chú giải tất cả những cái định nghĩa của Bhagavā. Và ở đây cũng vậy, Pattāvā chuyển thành Bhagavā. Thì như vậy nhưng mà chúng ta vẫn chưa có học xong về phần Bhagavā, phần định nghĩa của từ Bhagavā Thế Tôn. Và chúng ta sẽ tạm thời dừng ở đây và chúng ta sẽ tiếp tục vào tuần sau. Sadhu, sadhu, sadhu. Nam mô Buddhaya, Nam mô Dhammaya, Nam mô Sanghaya. Now it's time for question and answer. Please send your question to chatbox, Google Doc, and we will send the question to Sayadaw. If the time still available, we will invite you to raise your hand to ask Sayadaw directly. Bây giờ đã tới phần hỏi đáp. Ban tổ chức xin quý vị gửi câu hỏi về chatbox, Google Doc và ban tổ chức sẽ chuyển đến Ngài Sayadaw. Nếu thời gian cho phép, ban tổ chức sẽ mời đại chúng đặt câu hỏi trực tiếp với Ngài. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu. Yes, Bhante. So I have received the question here. So now I will read in Vietnamese first, Bhante, and then I will translate into English. Câu hỏi từ hành giả Minh Hằng. Kính bạch Ngài Sayadaw, xin Ngài cho con hỏi khi ngồi thiền niệm ân đức Phật, hai tay con có nên đặt phía trước bụng hay không, hay hai lòng bàn tay phải đặt lên trên nhau, hay là ngón cái phải chạm hai ngón cái phải chạm vào nhau, hay chỉ cần đặt hai bàn tay lên phía hai đầu gối khi ngồi thiền ạ? Venerable Sayadaw, when I practice Buddhānussati, so at that time my hand, my two palms, the posture should be put in front of my navel, put in front of my belly, or have two fingers have to touching each other, like the two thumbs need to touch each other, or I put two palm on my knee.
So which position should be suitable for me to sit and do Buddhānussati? So you can choose yourself to be comfortable. So as a rule, anything is acceptable as long as you are comfortable. Ngài Sayadaw nói rằng, Ngài Sayadaw dạy rằng đó là bất kỳ tư thế nào mà quý vị thấy rằng thoải mái nhất cho mình thì đều chấp nhận được và đều được. Không nhất thiết là phải để bất kỳ tư thế cố định nào, mà bất kỳ cái tư thế để tay như thế nào mà thấy thoải mái, thoải mái nhất, dễ chịu nhất thì quý vị có thể để, không nhất thiết là phải như thế, tư thế như thế nào. Yes. Câu hỏi từ hành giả Tịnh Ý. Con có tham gia một khóa thiền, kính bạch Ngài Sayadaw, con có tham gia một khóa thiền. Sau khóa thiền trên máy bay trở về gia đình, chuyến bay này có thể do chuyến bay nhỏ hơi ồn. Con nhận biết sự ồn đó khi ngồi trên máy bay và con có tay ý niệm Ân Đức Phật tụng kinh Tam Bảo ngắn. Sau đó con chợp mắt, khi tỉnh dậy con lại niệm Ân Đức Phật. Bỗng dưng con thấy tất cả tiếng ồn không còn nữa, yên tĩnh tuyệt đối so với trước đó. Con từ từ mở mắt ra nhìn xung quanh thì thấy mọi thứ không thay đổi mà chỉ mất tiếng ồn. Con nhắm mắt lại thì liên tục niệm Ân Đức Phật. Được một lúc khoảng vài phút, con cố tình thở mạnh thì âm thanh ồn ào tĩnh mịch. Âm thanh ở ban đầu quay trở lại từng chút một. Khoảnh khắc khi mất đi tiếng ồn đó rất là tĩnh mịch, trống trải. Con không biết phải gọi khoảnh khắc đó là gì, hoặc hay là do áp suất trên cao, có phải trên cao không ổn định nên tai con tạm thời không nghe tiếng mất âm thanh. Con mong không nghe được âm thanh. Con mong Ngài Sayadaw chỉ dẫn. Con xin cảm ơn Ngài Sayadaw. On the way back home, I take a flight, and on the flight, I do Buddhānussati continuously, and then also I sleep for a while, and then when I wake up, I again do Buddhānussati, and then suddenly all the sound disappear, all the noises disappear, and even though the fly is small fly, so very noisy before that, but after I do Buddhānussati, so all the sound like shut down, like very quiet. It is very quiet. I don't know how to describe that. Very, very quiet. And then, because I try to breathe in harder, and slowly I can hear the sound again, the noise again. So Sayadaw, is that because of different pressure in the air, or because of I doing Buddhānussati, so all the sound just shut down, like disappear like that? So may Sayadaw please teach me. So I'm not sure to say because of which, but I may say something the nature of concentration. So if you happen to focus Buddha's quality deeply, so if you have concentration, usually feel it's good. Your feel will be good, but sometimes normally feel is good, but if you think wrongly this and that way may not be good later. This is another, but anyway, normally if we have a concentration, our feel is good, so you can check about that. Và Ngài Sayadaw dạy rằng là Ngài Sayadaw không có biết chắc đó là nguyên nhân là do giảm áp suất, tăng giảm, thay đổi áp suất trên chuyến bay, hay là do những nguyên nhân nào khác. Nhưng mà Ngài Sayadaw có chỉ cho Tịnh Ý, cho cô biết rằng đó chính là cái đặc điểm tự nhiên của hành thiền khi mà niệm Ân Đức Phật, khi đặc điểm tự nhiên của hành thiền khi mà có định tốt hơn, có định mà sâu hơn thì từ từ những cảm thọ tốt đẹp, những cái sự thoải mái, cái sự hỷ lạc ở đây đến là cái điều tự nhiên. Và đó là tất cả. Nhưng mà nếu mà chúng ta mong muốn nó, hay là chúng ta thấy rằng nó phải như vậy, phải như thế kia, thì nó sẽ là một cái vấn đề trở ngại về sau. Nhưng mà đó là cái đặc điểm tự nhiên của cái việc hành thiền khi mà hành thiền hơi thở, mà quý vị có thể an trú trên hơi thở một cách tốt đẹp, an trú một cách lâu dài, một cách tốt đẹp, một cách sâu sắc, thì những cái cảm thọ tốt đẹp, rồi tất cả những cái cảm thọ đó, tất cả những cái cảm thọ tốt đó, nó sẽ đến là cái điều hoàn toàn tự nhiên. Đó là bản chất tự nhiên của thiền. Yes. Từ hành giả Pháp Tâm, con đang tập theo phương pháp Anapanasati nhưng chưa thể theo dõi được hơi thở. Mong Ngài Sayadaw
chỉ cho con để con quan sát hơi thở trở lại được. Sau đó, I am practicing Anapanasati, but however, I still cannot see the breath clearly. So may Sayadaw please teach me how can I see the breath clearer? So after practicing a few times, a few days, the breath becomes sat down. So some meditators may think no breath, but it should not think. Actually, there is a breath, but it is a sat down. Because of this, you should keep or you should continue to stay your mind continue to stay here by thinking in that there is a breath. So even you know very little, it is enough just to maintain. So when you are mindfulness, concentration or wisdom increased, although it is a subtle, so will be obvious for you. So in this way you should practice. Yes. Và khi bắt đầu hành thiền hơi thở, hành thiền trong một vài thời thiền đầu hay là một vài ngày đầu khi mới bắt đầu hành thiền, thì từ từ hơi thở nó sẽ trở nên càng ngày càng vi tế hơn. Và khi mà hơi thở trở nên càng ngày càng vi tế hơn thì nhiều người nghĩ rằng cái hơi thở nó không có nữa và không còn hơi thở nữa, hay là hơi thở biến mất. Nhưng mà thực tế ra lúc đó hành giả, nhưng mà hơi thở nó không đi đâu hết, nó không có biến mất đâu, mà hành giả hãy để tâm ngay tại trước cái ở trên môi trên và trước cái vùng lỗ mũi này, và biết hơi thở, và biết rằng là đang có hơi thở, và biết rằng hơi thở đang ở đó, cho dù là biết một cái biết nó rất là ít thôi, nhưng mà mình biết rằng phải có cái ý tưởng rằng mình vẫn là đang thở, vẫn đang có hơi thở ở đó, và biết nó, nhận biết nó, cho dù là chỉ một ít thôi, vẫn là như vậy là đủ rồi. Và từ từ sau khi một thời gian như vậy thì đến lúc mà nhớ về cái chánh niệm của mình tăng lên, và cái định của mình tăng lên, và cái trí tuệ tăng lên, thì khi mà có định rồi trí tuệ và chánh niệm đồng thời tăng lên như vậy thì từ từ hành giả sẽ biết hơi thở một cách rõ ràng hơn. Yes. Hành giả từ một hành giả không có để tên. Kính bạch Ngài, xin Ngài từ bi giảng giải rõ hơn cho con hiểu về chi tiết Đức Phật rằng Ngài tấm thân này là toàn bộ thế giới. Con xin kính chiên Ngài, con xin chiên ban tổ chức. Sayadaw in the last Dhamma talk, Sayadaw explained about this Lokavidū. So Sayadaw say in this whole body, the body and the mind also called Loka. So can Sayadaw explain why is that called the body and the mind, or this the body and the mind also call this is Loka, Okasa Loka. Yes. Sankara Loka. Yes. So what is the meaning of Loka? Loka is which can spoil, which can damage, which can destroy. This is the meaning of Loka. So our body, not only our body, actually everything in the world can spoil. So nothing can last. Nothing is eternal. So because of this, five aggregates is the world. This body also world. So because of the meaning of being possible to spoil. Yes. Và trong ân đức là thế gian giải. Thế gian ở đây Loka ở đây là thế gian. Và từ Loka ở đây có nghĩa là gì? Đó là cái sự hủy hoại, đó là cái sự tiêu hoại, sự hủy diệt. Và đó là cái Loka ở đây về tất cả mọi thứ. Chúng ta thấy rằng ngay cả cái bản chất của cái thân này, cái thân này cũng đang năm uẩn, và năm uẩn này cũng đang hoại diệt, không có cái gì. Và tất cả những cái tâm này, những cái danh này cũng đang hoại diệt, cũng đang sanh và diệt, và tất cả những cái thân này cũng vậy. Thì đó chính gọi là thế gian, hay là chính vì thế chúng ta thấy rằng không có bất kỳ những cái thứ gì, tất cả những cái pháp, tất cả các hành
tất cả cái thân này cũng là đang bị hủy diệt và cũng không có cái gì gọi là trường cửu, không có cái gì gọi là vĩnh hằng cả. Thì chính vì thế cái thân này cũng đang hủy diệt, cái thân này chính vì thế cái thân này cũng được gọi là Loka, là thế gian, và cái tâm này cũng được gọi là thế gian, và chính vì thế cái thân này, thân ngũ uẩn này thì cũng được gọi là thế gian, là Loka, là vì như vậy, bởi vì nó có bản chất tự nhiên của thế gian, đó là cái sự hủy diệt. Cái sự hủy diệt của tất cả mọi thứ, nó thiêu đốt cháy, và nó không phải là cái điều gì đó vĩnh hằng, vĩnh cửu, mãi mãi cả. Nên chính vì thế mà thân này được gọi là thế gian hay thế giới. So not only Loka, another name is Kappa, like so the same meaning. So Buddha's meaning is not just the meaning of word, just teaching you to have this kind of perception, right perception about the world. Và một cái từ khác nữa đó là từ Kappa. Từ Kappa là không, là Đức Phật dạy chúng ta không từ Loka nữa. Loka và Kappa là giống như với nhau, nhưng mà Đức Phật dùng nhiều từ khác nhau, nhiều cách diễn giải cho khác nhau để chúng ta có được cái ý tưởng đúng đắn về các pháp, về thực tính pháp, chứ không chỉ đơn thuần là cái từ ngữ thôi, không chỉ đơn thuần là cách dùng từ, mà Đức Phật dùng và diễn giải theo nhiều cách khác nhau, nhiều từ khác nhau để chúng ta hiểu được cái bản chất thực sự, cái bản tính thực sự của các pháp, chứ không đơn thuần là chỉ là trên mặt từ ngữ đâu. Yes. So another question. Từ hành giả Minh Ngọc: kính thưa Ngài Sayadaw, xin Ngài chỉ dạy cho con vì sao Đức Phật xuất hiện trở thành Đức Phật ở cõi người mà không thành đạo ở trên cõi chư thiên dục giới hay là cõi phạm thiên. Sayadaw, may Sayadaw please explain to me that why the Buddha only arise in human world, not in the Deva world, Deva realm, or in the Brahma realm. Yes. I mean, why all the Buddha only appear in the human world, not in the Deva realm, Deva world, or the Brahma world? Yes. So it is just a kind, we may say, nature. In Bali use Dhammata. Dhammata is a kind of nature. So we may say that. So possible reason is so human, like a Deva, Brahmas, mostly they have only happiness, no suffering. So like a hare, betas, animals, mostly they have only suffering, no happiness. For the human, okay, from time to time, changing. Sometimes they're happy, sometimes they suffer. So this kind of people is understanding is better. So working hard. So some example showed in the teaching, like iron. So only staying in the water. If so, because of staying in the water, it will spoil, cannot be useful things. So like staying in the Deva realm is like that, only staying in the happiness. So if the iron staying into the fire, always into the fire, so it will spoil, cannot be useful things such as like a knife, like axe. So to be useful things, how we need to do about the iron is sometimes you may put into the fire, burn the fire. So you sometimes you beat to be knife, to be axe, to be useful things. So after that you cool down to be harder. So sometimes put into the fire, you beat with a hammer,
sometimes you cool down. So human lives are like that. Sometimes we suffer. Sometimes we happy. From time to time, we should beat with a hammer. What is a hammer? Yoniso-manasikara, proper attention. Proper attention. So proper attention is like a hammer to be useful person. So staying in the suffering, staying in the happiness, we should use because of agusala, we should avoid happiness we have. It is coming from wholesomeness. We should accumulate. So because of this, those kind of people more knowledgeable, more working hard. So maybe it is a possible reason. Yes. But then firstly, Dhammanta and Dhammanta the Pali. Yes. Và một cái đặc điểm đây á, tại sao đó là câu hỏi ở đây là quý vị hỏi đó là tại sao mà Đức Phật chỉ có xuất hiện trên cõi người mà Đức Phật không có xuất hiện ở trên cõi chư thiên hay là cõi phạm thiên. Thì Ngài Sayadaw nói cái đầu tiên đó là đặc điểm gọi là Dhammanta đó là đặc điểm tự nhiên của các pháp. Thì tất cả chư Phật đều xuất hiện ở trên cõi người chứ không có xuất hiện ở trên cõi chư thiên hay cõi phạm thiên. Và một cái khả năng nữa đó là chúng ta lấy một cái ví dụ. Tại sao? Đó là ví dụ như là sắt. Chúng ta thấy rằng khi mà sắt mà để ở dưới nước thì nó sẽ bị rỉ, và sắt mà để dưới nước, ngâm ở dưới nước thì sẽ bị rỉ. Rỉ như vậy thì sẽ không hữu dụng và không dùng vào làm được việc gì cả. Cũng giống như vậy, khi mà ở trên cõi chư thiên thì chúng sanh ở trên cõi chư thiên thì có cái lạc nhiều hơn, và họ chỉ có cái lạc thôi, họ không biết cái khổ là gì. Và chính vì thế nên là giống như là sắt mà bỏ dưới nước vậy, thì họ sẽ không thấy được cái sự khổ, cái bản chất của khổ. Và cái giống như thế thì cái sắt này sẽ không thể tạo nên, không hữu dụng được, mà nó sẽ rỉ dần. Tại vì nó bị ngâm dưới nước. Và những chúng sanh ở những cõi khổ như là cõi địa ngục, cõi ngạ quỷ, các thứ, thì đó là những chúng sanh đang ở cõi khổ. Giống như là sao? Giống như mà sắt lúc nào cũng được nung bởi lửa. Sắt mà nung bởi lửa, chỉ nung bởi lửa thôi, thì sắt này sẽ không làm được việc gì, sẽ không làm tạo thành dao, không làm tạo thành búa, không làm tạo thành những cái rìu, không thể tạo nên thành những cái vật hữu dụng được. Nên chính vì thế thì khi mà ở cõi khổ lúc nào cũng đau khổ, thì giống như là viên sắt hay là những thanh sắt mà được ngâm được đốt trong lửa vậy, liên tục đốt trong lửa vậy, thì sắt đó cũng không thể nào mà làm thành những cái vật dụng có thể hữu dụng được. Nhưng mà ở đây có người đây thì chúng ta có khổ, chúng ta có vui, chúng ta có khổ, chúng ta có lạc. Thì giống như vậy, khi rèn một cái thanh sắt, một cái miếng sắt mà trở thành những cái búa, thành những con dao, thành những cái rìu hữu dụng như vậy thì sao? Từ lúc chúng ta cho nó vào lửa để nung lên rồi chúng ta lại dùng búa để rèn nó, để giũa nó, để đập nó, và sau đó đập rèn giũa rồi thì sao? Lại phải ngâm xuống nước để cho nó lạnh đi, chúng ta lại nung tiếp rồi ấy, bắt đầu lại rèn giũa rồi đập, dùng búa để đập nó và rèn nó, giũa nó, cho tới khi bắt đầu chúng ta lại cho nó lạnh xuống bằng cách nhúng vào nước. Thì có khổ, có lạc. Cũng vậy, ở kiếp người chúng ta có thể làm được những cái thiện pháp, ở kiếp người cũng vậy. Thì đây chúng ta dùng những cái búa, chúng ta có những cây búa ở đây là gì? Cây búa để đập, cây búa để rèn giũa thanh sắt ở đây là gì? Đó chính là cái thanh búa của cái Yoniso Manasikara, của cái như lý tác ý. Khi mà chúng ta có như lý tác ý này, chúng ta sẽ rèn giũa được cái thanh sắt này. Và chính vì thế, và khi mà lúc thì chúng ta có khổ, giống như là nung vào lửa. Khi mà chúng ta có nước thì đó là chính là cái nước. Cũng như vậy, khi mà rèn giũa một cái vật dụng gì, một cái thanh sắt để trở thành một cái vật hữu dụng, trở thành con dao, trở thành cây búa, trở thành cây rìu, thì khi đó chúng ta cũng lần này có lần khác chúng ta phải nung nó trong lửa, tôi luyện nó trong lửa và đập rồi dùng cái Yoniso Manasikara, đó là cái cây búa của cái chánh niệm, của cái như lý tác ý. Của cái như lý tác ý này chúng ta rèn giũa cái thanh sắt này, và rèn giũa thanh sắt này xong rồi chúng ta phải nhúng nó xuống nước để cho nó nguội đi, nó lạnh đi, rồi tiếp tục rèn như vậy. Và chúng ta phải có cái là Yoniso Manasikara, đó là chính là cây búa. Và chính vì thế có người là thích hợp nhất để chúng ta có thể và chứng ngộ được, thấy được
và rèn giũa được và tôi luyện được, thì chính đó là một lý do, một khả năng. Từ hành giả Minh Ngọc: con xin kính đảnh lễ ngài thiền sư. Con xin hỏi, tình cờ con nghe một vị sư nói về Phật A Di Đà và bảo Phật A Di Đà đang ở cõi Bồ Tát tu trên chư thiên, cả Quan Thế Âm Bồ Tát cũng đang là vị thiên nam ở trên đó, và một cư sĩ tu đắc thiền đã nhìn thấy hai vị đó. Vậy hai vị đó có thật hay không ạ? Hay là chỉ là tưởng tượng thôi? Và một vị sư tu thiền mà nói như vậy thì có vi phạm giới hay không? Yes, but this question is the one layman. He claimed that he already attained jhana and so on. He already attained jhana, and he claimed that he can see the Amitabha Buddha, Amitabha Buddha, and also the Guanyin Bodhisattva. The lady said, the ladies in Chinese, they have Guanyin in the Deva realm. They are both of them are still in the Deva realm. So is that because, is that true, said, or is that true that the laymen, the lay people who are claim that they attend jhana and they can see that, so is that Amitabha is a real and Guanyin is a real or unreal? And if the bhikkhu who claimed that, so what offense he committed if he says so for the bhikkhu? Yes. Yeah. So, bhikkhu, so usually generally we believe that may not do telling a lie, you know. So because of this, you may see, seeing is maybe real, but what he see is reality or not. So yeah, this should be questioned. So no one can confirm like that. So maybe in his mind, but no one can say this seeing is real. This seeing is based on reality. So no one can confirm. For example, about some wrong views, like a kind of view. So at the beginning of Eon, so when the world is destroyed, only Brahma realm, some Brahma realm left. So after some times, so new world appear, like a new human world appear. So no one in the world at that time. So one Brahma, after finishing the jhana power, so coming down in the human world as a spontaneous being. So at that time he get a jhana, only first one person. So after some times he is bored. He thought if another one come to him, no, like that. So he has a jhana, so he can see past life. At that time, one Brahma, Mahabrahma, has longer life, more shining, not yet die, only he died. So by seeing in that situation, so he make a view, he make a law. So that Brahma is eternal. The others are not eternal. So actually not correct. That Brahma, longer life, he has more shining, but he also after some times will pass away. But
He cannot see, only seeing Brahma. Before him, that Brahma is before him. Now also still alive, more shining. What he see also correct, but making this Brahma is eternal. The others are not eternal, not permanent. So this making is not correct. Not correct. Although he may see, so Bhikkhu may see someday, but how can you be sure? So no teaching, no in the Buddha's teaching, just saying, seeing, may see someday, may mark someday in this way. So these are possibilities. So because of this, no teaching, no Buddha's teaching, no one can confirm. So you may see someday, but correctly seeing or correctly marking, so it is to be questioned. Yes. Ngài Sayadaw dạy rằng đó là một vị tỳ kheo thường ấy, một vị tỳ kheo mà nói thì chúng ta nghĩ rằng vị đó sẽ nói thật, và chúng ta có thể tin tưởng rằng vị đó nói thật. Nhưng mà cái thật ở đây ấy, là dựa trên cái quan kiến riêng của vị đó. Ví dụ như là vị đó nghĩ vị đó có thể thấy một cái điều gì đó, tưởng tượng ra một cái điều gì đó, vị đó thấy trong tâm của vị đó thấy vậy. Nhưng mà cái sự đánh giá của cái kết luận của vị đó thì chưa chắc đó là một cái dấu hỏi. Chúng ta phải đánh cái dấu hỏi, tại vì nó đúng hay sai chúng ta không biết được. Nếu không có giáo pháp của Đức Phật, chúng ta không biết được là cái vị đó thấy là đúng hay là sai. Ví dụ có một câu chuyện ở đây, đó là cái vị Phạm Thiên. Khi mà có người có thế giới bị đốt cháy thì tất cả trái đất này cũng đã bị thiêu đốt, thì lên đến cái cõi Phạm Thiên mà có nhị thiền, và chỉ có tam thiền, có tứ thiền thôi. Và đến khi mà cái vị Phạm Thiên đầu tiên, cái Phạm Thiên ở cõi tam thiền, vị đó hết cái tam thiền rồi, vị đó hết cái quả đó, vị đó với tái sinh xuống là có người, hóa sinh xuống làm có người. Và khi mà cái cõi thế gian nó bị đốt cháy rồi thì từ từ nó sẽ xuất hiện một cái thế giới mới, một cái trái đất mới, và như vậy một cái cõi hệ thống thế giới mới. Và như vậy thì khi đó cái người đầu tiên mà xuất hiện trên thế gian này, cái vị chư thiên đó là cái chư thiên mà cõi tam thiền, cái Phạm Thiên là cõi tam thiền, vị đó chết đi và vị đó tái sinh xuống làm người. Vị đó là cái người đầu tiên và có trái đất, và vị đó hóa sinh. Và vị đó ngay lập tức vị đó cũng chứng được sơ thiền, vị đó nhập trong sơ thiền, và vị đó nhiều khi vị đó cũng buồn khi mà một mình như vậy. Và đó là cái người hóa sanh. Và vị đó cũng có được cái biết nhìn về kiếp quá khứ của mình là từ đâu tới, và vị đó có thần thông, vị đó có cái năng lực của chư thiên và có cái năng lực, và vị đó thấy được rằng là cái vị Đại Phạm Thiên Mahabrahma, vị Đại Phạm Thiên kia là có trước mình, và vị Đại Phạm Thiên này là vẫn còn sống khi mình thì đã chết từ cõi tam thiền, Phạm Thiên tam thiền thì rơi xuống ở hóa sanh xuống đây. Và cái vị Đại Phạm Thiên Mahabrahma kia thì có trước mình mà bây giờ vẫn còn, thì vị đó đánh dấu, vị đó mới nghĩ rằng vị đó mới tạo nên một cái kiến riêng của mình. Vị đó nói rằng thì đó vị Phạm Thiên này, vị Mahabrahma, vị Đại Phạm Thiên này chính là một cái đấng mà vĩnh cửu, vĩnh hằng, không bao giờ chết cả, đó là bất tử. Nhưng mà thực ra thì sao? Đại Phạm Thiên đi nữa thì đến lúc mà hết cái nghiệp rồi, hết cái phước rồi thì Đại Phạm Thiên cũng chết, chứ không phải không chết. Cái nhìn thấy Đại Phạm Thiên ở đây thì cái vị nhìn thì là đúng, là thấy đúng là nhìn thấy Đại Phạm Thiên, nhìn thấy vị Đại Phạm Thiên. Nhưng mà cái quan kiến riêng của vị đó, cái góc nhìn riêng của vị đó là vị đã thấy rằng, tại vì trước đó vị đó đã thấy rằng Đại Phạm Thiên có trước mình, mà bây giờ mình chết rồi mà Đại Phạm Thiên vẫn còn đang ở đó, nên vị đó ngay lập tức vị đó có một cái góc nhìn riêng, có một cái quan kiến riêng, đánh dấu và cho nó rằng Đại Phạm Thiên không bao giờ chết, Đại Phạm Thiên là bất tử. Và thực tế ra thì sao? Thì Đại Phạm Thiên không có bất tử, Đại Phạm Thiên cũng sẽ chết. Nhưng mà đó, cái nhìn cái vị Đại Phạm Thiên này, cái nhìn này thì vị đó nhìn thấy cái gì đó, nhưng mà cái đánh dấu, một cái đưa đến một cái kết luận tới cái điều đó. Cái kết luận này thì hoàn toàn sai, không có đúng, mà nó là cái quan điểm riêng, cái quan kiến riêng của cái vị này. Và tương tự như vậy, cái vị kia, cái vị tỳ kheo đó, có thể vị đó nhìn thấy cái gì đó, nhưng mà nó đúng hay không thì chúng ta phải đánh một cái dấu hỏi, tại vì nó là quan kiến riêng, và nếu mà không có giáo pháp của Đức Phật, chúng ta không thể biết được vị đó nó đúng hay là nó sai. Yes, and
Và câu hỏi từ hành giả Aya Nirigawa. Kính bạch Ngài Sayadaw, cho con hỏi con hành thiền được 1 tiếng 55 phút, con định tâm trên ánh sáng xuất hiện thì ánh sáng định tâm trên ánh sáng xuất hiện thì con thấy sụn mũi trắng và rất to, và con ngồi thiền từ trên thân con tách đôi ra và con bị 2 lần như vậy, thân con tách đôi ra và con bị 2 lần như vậy, có sao không ạ? Con kính mong Ngài Sayadaw chỉ con định tâm liên tục được, định tâm 30 liên tục ạ, 30 phút đúng không? 30 phút. Xin mọi người khi đặt câu hỏi xin nhớ gõ dấu chính tả thứ cho chính xác nữa, để cho dễ dàng cho để sư chuyển tới câu hỏi với Ngài Sayadaw. Sayadaw, I am practice meditation anapana about 1 hour and 55 minutes continuously, and also the light appear, and I can after the light appear, and then I see the nose bone inside white color. I see that, and sometimes I see like my body spread into half. So is that any problem when I see so? May Sayadaw please teach me. Yeah, and I can focus on I can concentrate for about 30 minutes continuously. So in this time, you should know what is a jhana. So to have a jhana, so you need to have a Pratibhaganimetta, the light and breath together, or just a light. So your mind need to absorb into it. Means in a quiet place, not have any other thought, only this object. Maybe the time is shorter, or if it's shorter, you trying to be longer and longer until you satisfy. So it is a jhana. So usually once you sit within a few minutes, have lights. It may last like 2 hours, 3 hours, 1 hour 30 minutes. It is possible. You usually may get 2 or 3 hours if normal health you have. So if so, it is going into absorption. So you may need to do some. You may need to learn to do more than that. So about the body, like dividing or nose bones, you should not pay attention. Only you should try to absorb into the jhana. So if you have a jhana, if you can maintain like 2 hours, if possible 3 hours, so you should discuss to go to next step, like to check jhana factors. So you should learn that by connecting with the teachers. Yes, sir. Ngài Sayadaw dạy rằng khi mà như vậy, đầu tiên là Ngài sẽ nói cho chúng ta biết rằng thế nào được gọi là jhana. Khi mà hành thiền hơi thở, khi mà ánh sáng xuất hiện rồi đó, thì khi mà cái tâm mà định trên ánh sáng được lâu dài, hay là khi mà thấy hơi thở là thấy sáng và ánh sáng hơi thở nó hòa với nhau, hoặc là chỉ thấy ánh sáng không và liên tục như vậy tại ở một vị trí như vậy, và nó liên tục trong thời gian 30 phút, liên tục trong thời gian 1 tiếng đồng hồ, liên tục trong thời gian 2 tiếng đồng hồ, thì liên tục như vậy thì từ từ tâm mà an trú ở lên đó, tâm an tịnh, yên tĩnh và an trú cho liên tục như vậy, thì đến có thể đó là cái bước mà có thể tiến tới gọi là jhana, là định. Và tương tự như vậy, đến làm thế nào thì khi mà chúng ta đạt cái mức đó, chúng ta phải có thể kiểm tra, các ngài thiền sư có thể kết nối với các vị thầy để kiểm tra, bắt đầu những cái bước để kiểm tra thiền chi khác nhau để xác định đó chính là cái tầng thiền. Nhưng mà cái đó là đặc điểm của jhana, và khi quý vị hành thiền như vậy, quý vị phải biết rằng cái đặc điểm của jhana đó là gì? Là cái đối tượng ở đây, hơi thở ở đây, đối tượng đó là nimitta, là ánh sáng ở đó. Và khi mà trong lúc hành thiền ấy, thì có những cái lúc là thấy những cái xương mũi, hay là thấy những cái bộ xương, hay là thấy những cái thân giống như bị chia đôi ra, như hành giả ở đây có nói, thì tất cả yếu tố đó chúng ta phải bỏ qua mà chỉ chú tâm trên cái an trú trên cái ánh sáng mà thôi.
Cái ánh sáng ở đây thì cái ánh sáng ở đây từ từ đó, thì ví dụ như khi mà hành giả mới thể ngồi xuống vài phút thôi, ánh sáng sẽ xuất hiện và giữ tâm trên cái ánh sáng liên tục như vậy, và đến khi đó từ từ thì quý vị cũng phải kết nối với một vị thầy là có đầy đủ cái năng lực. Vị thầy như vậy bắt đầu thì vị thầy chỉ cho quý vị cách mà kiểm tra thiền tri. Thì như vậy còn tất cả những cái yếu tố khác, những cái yếu tố như là thấy cái xương mũi trắng hay là thấy cái thân bị chia đôi tách đôi ra, thì tất cả những yếu tố có đó đều phải bỏ qua. Yes. Thưa hành giả Thanh Xuân, kính thưa Ngài Sayadaw, nếu có một người già yếu không biết mình ngồi thiền mà người già đó tinh tấn không biết ngồi thiền và người già đó tinh tấn niệm Phật Arahaṃ, khi người đó qua đời được phước báo sanh làm cảnh lành hoặc tái sinh kiếp người hay không, và kiếp hiện tại có được phước báo hay không? Con kính xin Ngài Sayadaw chỉ dạy. Venerable Sayadaw, for example, one of the very old people cannot do sitting meditation, but however they do the chanting Arahaṃ, doing the Buddhānussati by reciting the Buddha Arahaṃ, the quality Arahaṃ, keep reciting like that. So is that also do they gain the merit punya by just reciting? And also, if this karma near that moment, so can they reborn as human, deva, or and also do they gain merit kusala by reciting Arahaṃ? Yeah, you can gain a lot of merit, powerful merit, can reborn in a good destination. Ngài Sayadaw dạy rằng khi mà hành giả mà không ngồi thiền được nhưng mà tụng niệm là ân đức Phật Arahaṃ, tụng niệm như vậy thì chắc chắn sẽ có được rất là nhiều là phước báu, và với phước báu này thì hành giả cũng có thể tái sinh lên làm kiếp người chư thiên, những cảnh giới tốt đẹp. Yes. Hành giả Chuyện Liên, kính bạch Ngài, cho con hỏi, để giải thoát phải thực hành giới định tuệ, mà trong câu chuyện Ngài Angulimala là bậc sát nhân khét tiếng như vậy, tại sao gặp Đức Phật mà chứng quả liền? Con không hiểu giới ở đâu, định ở đâu mà lại có tuệ để giải thoát. Con xin Ngài chỉ dạy. Sau đó, regarding the story of Bhante Angulimala, previously he was the killer. He killed so many people. But according to the Buddha teaching, we have to practice systematically sila, samadhi, and panya. I don't understand why Bhante Angulimala, he killed so many people. So mean he don't have no sila, he has no samadhi. But why he attend Arahaṃ? Where does panya come from? Why so? Can Sayadaw please explain to me? Yeah. Yeah, originally he has killed many people, but later after meeting with the Buddha, he ordained as a bhikkhu. So at the beginning, when he meditates, he saw those images, killing, people shouting with fear, so cannot get concentration. So when he go to Bainabhata for some food, some people run away. Some people trying to harm him by thinking that he has killed my father, my uncle in this way. So have two suffering because of breaking morality in the previous time. One is a meditation time, regret. The other time is people's like harming him, so some are running away. So this is two suffering he had because of breaking morality in the past time. So after that, one day when he went to Bainabhata, he saw a pregnant lady giving him birth. So suffering at that time. So by seeing that, he started to have compassion. Before never have. So
Why start to have as a reason shown in the teaching? So because of ordination, because of power of ordination. So it is a kind of nature. When your mind start to clear, so those compassion, loving kindness may come to you. So at that time start to come. So he reported to the Buddha, I want to help that lady. So at that time the Buddha teach him in Gulimala Sutta, in the brighter chanting, Yadoha Bhagini Ariya Jadi Ajado, like that. The meaning is once I'm reborn as a noble clan, I never remember killing living beings. Because of this truth, may she be happy together with his child, like that. So in the first teaching, no have this two words, Riyaya Jadiya, as a noble clan. So sentence will be like that. From the time I was born, I cannot remember anything killing, like that. So he become surprised at this teaching. When the Buddha teach in this way, I have killed many people. When you say, oh, you have a doubt about that. If so, you should put two words as a noble clan. So his sentence, I was reborn as a noble clan. Before not have as a noble clan. So I cannot remember any killing. Because of this, may she be happy together with her child, like that. So if so, okay. So he go recite his truth. So the lady become recovered. So that recovering is like a kind of proving he has this morality, not killing. So meditating in time, he become known the way of thinking. Yeah. Once I have reborn as a noble clan, I never kill. So from this life, he is pure. So he become glad. So no remorse. So once his mind is happy, so his mind can be shine. Because originally he is a very knowledgeable type. He is a sharp type. So knowledgeable person only need to clean a little bit of time. Only need to learn properly in a short time. But if the one is not knowledgeable, need to polish a long time. If so, you may need to practice long time of morality. But he is a very knowledgeable person because of dirty things covered in his mind and not yet shining. Once he knows the way of thinking, living improperly, so become shine suddenly. So this is the nature. He got attainment finally. So he practiced, but a short time, but not long time. So it is a kind of knowledgeable person. Ngài Sayadaw có nói rằng đó là câu chuyện của Ngài Angulimala. Đúng như vậy, khi mà Ngài Angulimala lúc trước khi là giết rất là nhiều người, nhưng mà đến khi gặp Đức Phật thì đã được Đức Phật cảm hóa, và Angulimala vị này đã xuất gia là tỳ kheo. Thì trong những ngày đầu khi mà xuất gia là tỳ kheo, khi ngồi thiền, vị đó không định tâm được. Tại vì vị đó trào cử vì những việc làm trước kia, vị đó đã giết là nhiều người, rất là nhiều cái hình ảnh xuất hiện trong tâm vị đó. Đó là những hình ảnh mà vị đó giết người khác, và nhiều hình ảnh khác xuất hiện trong tâm vị đó không có định tâm được. Và ngay khi những cái lúc mà đi bát ngoài làng, đi khất thực đi bát, thì cũng bị rất là nhiều người đuổi đánh chửi bới. Tại vì người kia nói rằng cái ông này là vị này đã từng giết cha tôi, vị này từng giết bác tôi, vị này từng giết anh tôi, vị này từng giết người thân của tôi.
nên là người ta la ó và người ta đuổi đánh, người ta ném đá, người ta là như thế. Nhưng mà khi đến về ngồi thiền đó, thì những cái hình ảnh đó cũng xuất hiện trong tâm của ngài Angulimala. Và khi đó thì Đức Phật mới khi mà có một lần đó thì ngài thì là tôn giả Angulimala mới đi khất thực và thấy một người phụ nữ đang chuẩn bị mà sanh đứa con, và họ sinh đang rất gặp khó khăn trong cái vấn đề về sinh con, rất là đau, kêu khóc. Và vị đó tự nhiên khởi lên cái lòng bi mẫn ở trong tâm, vị đó khởi lên, tại vì đó là con đặc điểm tự nhiên của những bậc xuất gia. Khi mà xuất gia như vậy và vị đó thấy được cái người khác khổ như vậy, và tự động là cái lòng bi mẫn nó khởi sanh lên trong tâm của tôn giả Angulimala. Và tôn giả Angulimala có quay về và có trình bày lại với Đức Phật, thì Đức Phật với dạy vị đó rằng Yota hằng Yato hằng Bagini, nghĩa là cái câu tương tự như vậy. Và ở đây có nghĩa là gì? Có nghĩa rằng hỡi hiền tỷ, từ khi tôi được sinh vào dòng thánh đến nay, nghĩa là tôi chưa từng cố ý giết hại bất kỳ mạng sống chúng sanh nào. Mong với sự thật này thì mong cho chị được an lành và sinh con được an lành. Thì khi nói như vậy thì ngay lập tức là hai mẹ con mẹ và con đều được an toàn và sinh nở một cách tốt đẹp. Và đầu tiên thì tại sao Đức Phật vị đã nói là khi mà vị đó nói khi Đức Phật dạy là tôi chưa từng, tôn giả Angulimala rằng tôi chưa có từng giết ai, thì vị Angulimala mới với trạo hối, với nói rằng thực ra là đã từng giết rất là nhiều người rồi, mà tại sao Đức Phật lại nói là chưa từng giết ai. Thì Đức Phật lúc đó ngài mới nói rằng Ariyaya Chatiya, có nghĩa là khi mà tôi đã được sinh vào sanh vào dòng thánh tới này, có nghĩa là từ khi xuất gia thọ giới và sống trong cái giới luật của bậc thánh, từ khi mà sống trong cái giới luật của bậc thánh tới nay, nghĩa là từ khi được sanh vào dòng thánh tới này, có nghĩa là từ khi xuất gia đó là tôi chưa từng sát sanh, tôi chưa từng cố ý giết hại bất kỳ mạng sống của chúng sanh nào. Và mong với sự thật này thì hiền tỷ hay là cô mong cho chị được an lành, mong cho chị sinh con được an lành. Thì như vậy, và với cái lòng bi mẫn như vậy, và với cái tâm khi vị đã ngồi thiền thì vị trở nên rất là hoan hỉ. Tại vì đúng là như vậy, khi mà vị đó từ khi xuất gia sống trong cái giới luật của bậc thánh, từ khi xuất gia tới giờ thì vị đó không hề có tác ý giết hại bất kỳ ai, không hề làm hại bất kỳ chúng sanh nào. Và nữa phải biết rằng vị Angulimala ở đây trước kia vị đó là một người rất là thông minh, là một người rất là trí tuệ trước khi mà đi giết người như vậy. Và người này thì rất là những người mà có cái tâm, có sự sáng suốt, có sự thông minh như vậy, thì nhưng mà họ bị che bởi cái gì? Che bởi những cái bụi phiền não. Và chỉ cần một thời gian rất là ít, chỉ cần lau qua thôi là ngay lập tức là tâm của vị đó trở nên sáng trở lại và đã tỏa sáng rồi. Thì như thế nên là vị Angulimala cũng vậy, vị đã cần rất là ít thời gian, chỉ cần lau qua thôi, lau qua ngay lập tức là bụi đã sạch và cái tâm trí của vị đó được tỏa sáng rồi. Còn nếu mà một số người như thế nào, một số người mà thiếu trí, những cái người mà không có cái trí tuệ, hay là những cái bụi phiền não nhiều, thì có lau hoài phải lau thật là nhiều thì mới có sáng, mới sáng, mới bóng được, mới tỏa sáng được, tâm họ mới tỏa sáng được. Mà tâm của vị Angulimala, bản chất tâm của vị đấy trước kia cũng là rất là thông minh, rất là sắc bén và rất là ít bụi phiền não. Thì khi chỉ cần lau qua một chút thôi là vị đó, cái tâm vị đó trở nên sáng bóng và trở nên tỏa sáng, và vị đó phải hành thiền trong một thời gian rất là ngắn, vị đó có thể đắc được đạo quả Arahaṃ. Đó chính là cái lý do. Xe đó rất màng rồi bạn thầy, bây giờ cũng trễ rồi. Mình sẽ thỉnh Ngài vào để chỉ phước ha. Đúng rồi, 8:17. Thế là chúng ta chờ một xíu để Ngài Sayadaw vào làm đó. Ngài vừa nói đó là bên Ngài là mất điện nên là mất wifi, nên là chúng ta có thể để mình chia sẻ màn hình là hướng dẫn mọi người để hướng dẫn mọi người chi phước, để chờ để
Và bây giờ Ngài Sayadaw sẽ gọi cho chúng ta bằng Viber để yes, Vanami Pande, yes. What to share merit or I recite from the phone, okay or not? Yeah, okay, Pande, yes, Pande. Okay, Pande leads us for the share merit, yes. Tất cả chúng ta đọc theo Ngài Sayadaw, yes. Okay. Yes. Repeat after me. Tất cả chúng ta đọc theo Ngài Sayadaw. Etawada cha amehi. Etawata cha mehi. Sambadang punya sambadang. Sambadang punya sambadang. Sabbe dewa numodantu. Sabbe dewa numodantu. Sabba sambati sediya. Sabba sambati sitiya. Idame nyadina hodu. Ida hondu. Sukita hondu nyadayo. Sukita hondu nyatayo. Idame punyam. Idame punyam. Asawakayam. Asawakayam. Vahang hodu. Vahang hondu. Idame punyam. Idame punyam. Nibbanasa. Nibbanasa. Pachayo. Pachayo. Hodu. Hondu. Mama punya bagam. Mama punya bagam. Sabba sadanam. Sabba satanam. Pachemi. Pachemi. Te sabe. Te sabe. Me samam. Me samam. Punya bagam. Punya bagam. Lavandu. Lavandu. Sadhu. Sadhu, sadhu. Thank you, Sayadaw, for the wonderful Dhamma talk. And thank you, Phante Pawarathamika, for the wonderful translation today. We would like to share on our merits that we have accumulated by keeping Sila, learning Dhamma, and practicing Dhamma to part of Sayadaw. May Sayadaw be strong, healthy, and long life. We also thank everyone for your time and participation. See you on the next Dhamma class. May all be well and happy. May the light of Dhamma always shine upon us. Chúng con xin kính tri ân Ngài Sayadaw đã thuyết một thời Pháp rất tuyệt vời và kính tri ân Phante Pháp Thắng đã phiên dịch cho chúng con. Chúng con xin kính dâng đến Ngài Ba Ốc Sayadaw những quả phước mà chúng con đã trong sạch làm đây bằng cách giữ giới, học Pháp và hành Pháp. Chúng con kính mong Ngài Ba Ốc Sayadaw Pháp thể khinh an, thân tâm an lạc, mãi là bóng mát cho chúng con nương nhờ. Xin cảm ơn quý vị đã tham gia buổi thính Pháp ngày hôm nay. Xin hẹn gặp lại tất cả trong buổi học Pháp lần sau. Thay mặt ban tổ chức, chúng con kính chúc toàn thể đại chúng được hạnh phúc và an lành. Nguyện mong cho tất cả chúng ta luôn luôn được sống trong hào quang của chánh Pháp. Sadhu, sadhu, sadhu. Yes, thank you, Sayadaw. Thank you, Sayadaw. Yes. Good night, Sayadaw. Hey, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu.